为彻底驱除恶难毒体，决定优先为天火尊者重铸躯体，以尽快。萧炎等人决定冒险闯入洛神剑深处，抓捕冰河谷处于崩溃的边缘。Lúc này đây, sau một hồi giao chiến, Tiêu Viêm rốt cuộc cũng dừng lại. Ngay sau đó, anh ấy bắt đầu kết thủ ấn, một màu xanh cũng liền sáng lên. Nhất thời, khi Thiên Hỏa Tam Huyền Biến được thi triển, tu vi của Tiêu Viêm cũng nhanh chóng gia tăng, ít nhất bây giờ cũng là lục tinh đấu tông. Tới đây, Tiêu Viêm vẫn chưa dừng lại, trên miệng khẽ quát, Thiên Hỏa Tam Huyền Biến đệ tam biến. Dứt lời, mái tóc Tiêu Viêm đột nhiên biến đổi, quần áo cũng nhạt dần đi, một màu trắng đã liền xuất hiện tỏa ra khí chất lạnh lẽo vô cùng đáng sợ. Phía xa, chứng kiến Tiêu Viêm thực lực gia tăng nhanh chóng nhờ thi triển bí pháp Thiên Hỏa Tam Huyền Biến của phần Viêm Cốc, phụ hộ pháp sợ hãi. Còn Tiêu Viêm mang theo ánh mắt sắc bén, anh ấy nhìn đối thủ quát, phụ hộ pháp, người chết đi. Dứt lời, cầm huyền trọng xích trong tay, Tiêu Viêm để một đường lao về phía đối thủ mà đánh. Trong khoảnh khắc hai người va chạm, cỗ kình khí trắng xóa không ngừng lan ra, đánh mạnh màu luồng năng lượng màu tím đen quỷ dị. Giờ khắc đó, Tiêu Viêm như phát tiết, mỗi lần trọng xích tung ra, nó tựa như ngàn cân bổ xuống khiến phụ hộ pháp nặng nề đón đỡ. Lúc này đây, phụ hộ pháp chỉ biết tránh né mà thôi, hắn ta đang cố gắng câu kéo thời gian, chờ cho Thiên Hỏa Tam Huyền Biến hết tác dụng. Thế nhưng, Tiêu Viêm tấn công vô cùng mãnh liệt, hắn ta rốt cuộc cũng không chịu được nữa, sau một đòn bị đánh văng ra xa, phụ hộ pháp dừng lại. Nhìn Tiêu Viêm, hắn ta lẩm bẩm nói, ngay cả dược trần còn không thoát khỏi tay ta, một tên tiểu bối như ngươi lại có thể thoát hay sao? Dứt lời, thủ ấn trên tay vụ hộ pháp khẽ chuyển, ngay sau đó, hắc vụ trên người hắn ta cũng liền bạo phát rồi tỏa ra khắp nơi này. Nhất thời, sau khi hắc vụ bao trùm, vụ hộ pháp gầm lên quát, bách hồn tỏa thiên mãng. Lời nói của hắn ta vừa dứt thì từ trong làn khói đen kia, vô số những sợi xiềng xích đã liền phóng ra bên ngoài, sau đó dần hợp lại bên trong hắc vụ, tạo thành một con mãng xà khổng lồ hiện lên giữa không trung. Thấy vậy, Tiêu Viêm cũng không sợ hãi chút nào, nắm chặt huyền trọng xích, năng lượng theo đó bạo phát, Tiêu Viêm liền thi triển diện phân phệ lạng xích, phóng ra công kích về phía con mãng xà kia. Thế nhưng, trúng một đòn này, con mãng xà quỷ dị kia lại không chịu một chút thương tổn nào. Ngay sau đó, nó liền lao thẳng về phía Tiêu Viêm và há cái mồm rộng nuốt lấy anh ấy. Thấy thế, Tiêu Viêm liền thi triển lục hợp du thương xích. Nhất thời, khi Tiêu Viêm kết ấn, hỏa diễm cũng liền bạo phát. Sau đó, theo bàn tay Tiêu Viêm khẽ động, nó liền hình thành nên một vòng lửa khổng lồ lơ lửng giữa không trung. Cầm nó trên tay, Tiêu Viêm liền gầm lên. Sau đó, khi con mãng xà quỷ dị kia lao tới, anh ấy liền cầm nó và ném thẳng đến. Trong khoảnh khắc vòng lửa khổng lồ kia đập vào mãng xà, một vụ nổ kinh người cũng ầm ầm bạo phát, hắc vụ bắn mạnh ra xung quanh. Sau khắc đó, màu tím đen đã lan tràn ra khắp nơi này, khiến vụ hộ pháp chịu phải những đau đớn do hỏa diễm thiêu đốt. Thấy vậy, Tiêu Viêm lập tức hành động, rất nhanh, bàn tay lại một lần nữa kết ấn, thủ ấn nhanh chóng biến đổi, một chưởng khai sơn ấn liền đánh ra. Nhất thời, một bàn tay khổng lồ giữa không trung đã liền xuất hiện, đánh thật mạnh vào con mãng xà kia, khiến nó gầm lên trong đau đớn. Cuối cùng, thi triển tiếp một đòn phiên hải ấn, Tiêu Viêm đánh ra thủ trưởng thứ hai, khiến nó đập mạnh lên thân mãng xà. Trong khoảnh khắc va chạm, kinh khí kinh người ầm ầm bạo phát, con mãng xà kia tan nát, hắc vụ bắn ra tung tóe ngập tràn nơi đây. Cứ thế, thân ảnh vụ hộ pháp chật vật hiện ra. Tới đây, Tiêu Viêm cũng lập tức thuấn di, tích tắc sau đã tới trước người vụ hộ pháp. Nhìn đối thủ, Tiêu Viêm trên miệng khẽ quát, trưởng thứ nhất, ta vì lão sư đòi lại. Dứt lời, thủ trưởng nhanh như chớp phóng ra. Dưới ánh mắt kinh hãi của vụ hộ pháp, hung hăng nện mạnh lên thân thể hắn. Ầm một tiếng, thân thể vụ hộ pháp như muốn nổ tung, hỏa diễm bay đầy trời. Gần đó, đám người thiên xà thấy Tiêu Viêm khủng bố như vậy cũng phải giật mình. Phía dưới, người của Diệp gia sợ hãi nói, khó trách Hân Lam quả quyết hắn nhất định có thể cứu Diệp gia ta, người này quả nhiên phi thường. Dứt lời, theo ánh mắt bọn họ nhìn lên, trên bầu trời, sau một đòn của Tiêu Viêm khi nãy, hắc vụ bên ngoài vụ hộ pháp đã tiêu tán để lộ ra một cái linh hồn thể. Nhìn Tiêu Viêm, hắn ta lẩm bẩm nói, tiểu tử này có thể 2 lần xông vào hồn điện, quả nhiên có chút bản lĩnh, xem ra phải truyền tin tức về hồn điện phái thêm một ít hộ pháp tới. Tâm niệm vừa động, ngay lập tức, phụ hộ pháp phải lui về phía sau vì Tiêu Viêm từ xa đã phóng tới đánh ra một quyền, đáng tiếc nó lại chật nhịp. Thế nhưng ngay sau đó, Tiêu Viêm đã đuổi theo tên kia muốn lấy mạng hắn, vừa đuổi, Tiêu Viêm vừa quát, mất đi hắc vụ, cường giả hồn điện các ngươi liệu có thể làm gì? Dứt lời, Tiêu Viêm rốt cuộc cũng đuổi được đối thủ, sau đó một chưởng mang theo hỏa diễm trên tay, lập tức bạo phát đánh thẳng vào linh hồn thể kia. Giờ khắc đó chỉ nghe một tiếng hét thê lương vang lên, phụ hộ pháp suýt chút nữa đã bỏ mạng mất rồi, may mắn hắn vẫn còn có thể chống đỡ một chút. Sau một đòn này, phụ hộ pháp hét lớn nói, Thiên Xà trưởng lão, giúp ta một tay. Nghe vậy, đám người thiên xà lập tức phóng người về phía Tiêu Viêm. Đúng vào khoảnh khắc Tiêu Viêm ra tay kết liễu phụ hộ pháp thì đám người thiên xà đã đuổi tới rồi đón đỡ giúp tên kia cứu hắn một mạng. Làm xong, thiên xà nhìn Tiêu Viêm nói, tiểu tử, người ra tay quả nhiên ác độc. Rốt cuộc, các người cũng không nhịn được rồi sao? Thiên xà trưởng lão, giúp ta bắt tên tiểu tử này lại, hồn điện nhất định sẽ hộ tạ.
Phụ hộ pháp yên tâm, người này giao cho băng Hà Cốc chúng ta là được rồi. Băng Huyền, băng Hoa, tiểu tử này rất cổ quái, hai người các ngươi bằng tốc độ nhanh nhất đem tiểu tử này bắt lại cho ta. Nghe vậy, hai tên kia còn lưỡng lự thì ngay lập tức Thiên Xà trưởng lão đã liền lao về phía Tiêu Viêm. Thế nhưng Tiêu Viêm rất nhanh đã hành động. Chỉ trong tích tắc, anh ấy bàn tay khẽ động, trên miệng đồng thời quát Ngũ Luân Ly Hỏa Pháp. Dứt lời, theo thủ ấn biến đổi, giữa không trung đột nhiên xuất hiện những vòng ánh sáng màu cam nóng cháy, rồi hợp lại làm một. Từ bên trong đó, một thân ảnh mãnh hổ xuất hiện cất lên tiếng gầm chói tai. Ở phía xa, cảm nhận được năng lượng do Tiêu Viêm thi triển Ngũ Luân Ly Hỏa Pháp tản ra, ngay cả Thiên Hỏa Tôn giả cũng phải âm thầm tán dương. Sau đó, ông nhìn Thiên Sương Tử quát: Băng Hà Cốc thật xứng với hai chữ ti tiện, lừa gạt lão phu không nói, hiện giờ lại muốn lấy nhiều khi ít, thật uổng cho mang danh đại phái. Thắng làm vua, thua làm giặc, băng Hà Cốc ta hành sự chỉ cầu kết quả, không cầu quá trình. Dứt lời, hai lão lại va chạm vào nhau hết sức quyết liệt. Còn phía xa kia, sau khi thấy Tiêu Viêm thi triển ra mãnh hổ với sức mạnh ghê người, ba lão gia hỏa kia thân hình cũng dừng lại. Ngay sau đó, thanh âm Thiên Xà vang lên quát: Hai vị trưởng lão, kết băng hà trận cho ta. Nghe vậy, bàn tay cùng một lúc vang lên, hàn khí lạnh như băng nhanh chóng tuôn ra, hóa thành băng kính. Ba người mau chóng thi triển lá chắn phòng ngự đón đỡ. Trong khoảnh khắc va chạm, băng kính chịu phải lực công kích quá khủng bố, dẫn đến dần xuất hiện những vết nứt. Thấy thế, Thiên Xà gấp gáp nói: Khi băng kính tan vỡ thì đem băng tôn lực trong cơ thể bọn ngươi truyền cho ta. Nghe vậy, hai tên kia gật đầu. Thế nhưng ngay sau đó, cho dù bọn họ cố gắng cầm cự, tuy nhiên băng kính vẫn xuất hiện những vết nứt, rồi cuối cùng là ầm ầm vỡ nát, mãnh hổ cũng biến mất, sóng lửa màu cam nóng cháy ngay lập tức bao trùm nơi này. Thế vậy, hai tên trưởng lão kia cũng ngay lập tức hành động, bàn tay đặt sau lưng, băng tôn lực lập tức truyền vào cơ thể Thiên Xà. Ngay sau đó, theo bàn tay Thiên Xà dương lên, phía trước người lão ta, một cây cung khổng lồ bằng băng cũng lập tức xuất hiện. Chỉ trong tích tắc, cây cung kia đã xuất hiện một mũi tên rồi căng ra. Nhìn nó, Thiên Xà khẽ quát: Tiểu tử, kết thúc tại đây thôi, một mũi tên này sẽ lấy mạng ngươi, băng thần tiễn, băng phong thiên địa. Dứt lời, bàn tay Thiên Xà buông ra, mũi tên khổng lồ từ trên cây cung kia cũng ngay lập tức phóng về phía Tiêu Viêm công kích. Đến đây, Tiêu Viêm lập tức thi triển một chiêu hỏa thần tí diệt thiên địa. Nhất thời, giữa không trung liền xuất hiện quầng lửa khổng lồ có hình dáng như cánh tay hỏa thần phẫn nộ mà giáng xuống. Trong khoảnh khắc va chạm, ngũ sắc hỏa diễm và băng lam hàn khí che phủ cả nửa bầu trời, năng lượng từ trong đó hỗn loạn sôi trào lan tỏa, uy thế dường như lay động cả không gian. Giờ khắc đó, một luồng năng lượng kinh người đã bạo phát, sắc mặt cả hai bên đều nhăn nhó, năng lượng cũng không ngừng truyền vào công kích. Cuối cùng, sau một hồi giằng co, hai đòn công kích rốt cuộc cũng nổ tung, rồi tiêu tan không còn sót lại chút nào. Thay vào đó, cả bầu trời bất chợt tràn ngập hoa tuyết tung bay. Tới đây, Thiên Xà chợt nở một nụ cười gian xảo. Thế nhưng, đột nhiên ở đằng sau, thân hình Tiêu Viêm đã xuất hiện. Chợt quay đầu lại, Thiên Xà giật mình bởi vì trên tay Tiêu Viêm lúc này đã là một đóa hỏa liên ba màu lộng lẫy. Tiêu Viêm ra tay quá nhanh, Thiên Xà cũng không kịp phản ứng. Chỉ nháy mắt sau, Tiêu Viêm đã cầm hỏa liên oanh kích thật mạnh lên người hắn. Giờ khắc đó, Thiên Xà chỉ có thể vội vàng đưa ra phía trước đón đỡ mà thôi. Trong tích tắc đó, một quầng lửa khổng lồ cuồng bạo bùng lên trong mắt mọi người, sức nổ cực mạnh đã chấn nát mọi thứ. Hai tên phía sau Thiên Xà thân thể như diều đứt dây, văng ngược ra sau rồi đập thẳng vào Diệp Thành. Ở trên cao kia, nhìn Tiêu Viêm, vụ hộ pháp cũng phải sợ hãi. Khi hắn nhìn ra xa thì thấy Thiên Xà đã nát bét, tuy vậy vẫn còn hơi thở thoi thóp. Thế nhưng chưa kịp lo cho Thiên Xà, phía sau lão ta, Tiêu Viêm như quỷ thần xuất hiện, thanh âm vang lên quát: Thử cử động đi, xem người có biến thành tro bụi hay không. Nghe vậy, tên kia run rẩy, nếu còn là con người, chắc chắn sẽ bĩnh ra quần ngay lúc đó. Và liệu rằng tiếp theo diễn biến trong tập 114 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!